Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh được bắt gặp đang cùng nhau uống trà sữa bên vệ đường ở Hang Điên, sự hiểu biết ngầm giữa họ vẫn không hề thay đổi. Họ đã gác lại thân phận người yêu cũ, chỉ giao tiếp với nhau như những bậc phụ huynh, tránh những chiêu trò PR và những cuộc tranh chấp công khai, thể hiện cách duy trì mối quan hệ sau ly hôn một cách trang trọng nhất. Con cái cần người lớn biết giao tiếp hiệu quả, chứ không phải một chiến trường. Ngày hôm đó ở Hang Điên, trời vừa hửng tối, Triệu Lệ Dĩnh vừa tan làm, vẫn còn chút trang điểm từ cảnh quay, tóc buộc đuôi ngựa đơn giản. Phùng Thiệu Phong bước vào từ bên ngoài phim trường cùng con trai, Siang mặc áo hoodie và tung tăng bước đi, hai người chào nhau mà không cần nói lời nào, chỉ gật đầu tự nhiên như những người hàng xóm trao đổi lời chào hỏi. Đoàn làm phim đã gọi thêm vài cốc trà sữa và người trợ lý đang phân vân không biết làm gì với chúng thì Phùng Thiệu Phong thản nhiên cầm lấy một cốc và đưa cho cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh không từ chối, nhận lấy, cắm ống hút nhấp một ngụm rồi ngồi xổm xuống bậc thềm ven đường nghỉ ngơi. Phùng Thiệu Phong cũng ngồi xổm xuống. Hai người có một đứa trẻ ở giữa, không cố tình tiến lại gần cũng không tránh né nhau, cử chỉ của họ rất quen thuộc, như thể họ chưa từng xa cách. Thực ra, hôm đó là ngày nghỉ xuân của đứa trẻ, Phùng Thiệu Phong đưa con đến thăm phim trường cũng để xem mẹ nó có làm việc chăm chỉ không. Triệu Lệ Dĩnh vừa quay xong một cảnh quan trọng, giọng hơi khàn nên uống chút trà sữa để làm ẩm. Hai người không nói chuyện về công việc, cũng không nói về mối quan hệ của họ, không có ánh mắt giao nhau sâu sắc hay cái ôm bất ngờ. Sau khi uống hết trà sữa, Triệu Lệ Dĩnh trả lại cốc rỗng cho Phùng Thiệu Phong, vỗ nhẹ quần, đứng dậy nói, chúng ta về thôi, rồi quay người đi về phía xe lưu động của mình. Phùng Thiệu Phong nắm tay đứa trẻ, chậm rãi đi theo phía sau, dáng người anh trông khá yên tâm. Trong trường hợp của những người nổi tiếng khác, cảnh tượng này có thể đã bị thổi phồng như một tín hiệu hòa giải. Nhưng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thì khác, họ đã ly hôn được 4 năm và chưa bao giờ nói xấu nhau trước công chúng, cũng không lợi dụng con cái để PR. Khi con ốm cần đến bệnh viện, người này đưa đón con, sự phối hợp của họ như một buổi diễn tập trong những ngày lễ. Triệu Lệ Dĩnh sẽ thích bài đăng chúc mừng sinh nhật Phùng Thiệu Phong và Phùng Thiệu Phong sẽ lặng lẽ chia sẻ lại những hình ảnh quảng bá cho bộ phim mới của cô. Đó không phải là diễn xuất, chỉ là những việc thường ngày. Nhiều người nghĩ rằng ly hôn có nghĩa là không bao giờ gặp lại nhau, tránh mặt nhau như tránh dịch bệnh, nhưng thực tế không phải lúc nào cũng trắng đen như vậy. Đặc biệt là với con cái, việc cắt đứt liên lạc một cách cưỡng ép thực sự gây hại cho chúng. Họ đã hoàn toàn bỏ đi cái mác người yêu cũ, chỉ giữ lại vai trò cha mẹ. Họ không diễn cảnh thân mật, cũng không giả vờ là kẻ thù. Họ đón con khi cần thiết và cùng con làm bài tập về nhà khi thích hợp. Ý thức ứng xử đúng mực này tốt hơn nhiều so với những cặp đôi tuyên bố chúng tôi sẽ không ly hôn vì con cái, nhưng lại đâm sau lưng nhau. Một số người hỏi, làm sao họ có thể sống hòa thuận như vậy sau khi ly hôn? Thành thật mà nói, đó là vì họ không còn oán hận gì. Triệu Lệ Dĩnh bận rộn với việc đóng phim, điều hành công ty và giành được nhiều giải thưởng, trong khi Phùng Thiệu Phong, dù không có nhiều dự án nhưng lại tận tâm với công tác từ thiện và sống một cuộc sống ổn định. Cả hai đều đã bước tiếp, không còn day dứt về những bất bình trong quá khứ. Vì đã buông bỏ, việc gặp gỡ diễn ra tự nhiên thoải mái, chỉ là một tách trà sữa, không phải là một cái bẫy. Trong giới giải trí, có vô số trường hợp tranh chấp công khai và ly hôn cay đắng với những tiết lộ liên tục, tranh cãi công khai và tranh giành quyền nuôi con. So với đó, cách tiếp cận, sống riêng nhưng cùng chia sẻ gánh nặng nuôi con của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh là rất hiếm. Không phải họ đặc biệt cao thượng, nhưng họ hiểu một nguyên tắc, hôn nhân có thể kết thúc nhưng trách nhiệm làm cha mẹ thì không. Trẻ em cần hai người lớn có thể giao tiếp hiệu quả, chứ không phải một chiến trường. Hôm đó ở Hang Điên, gió hơi mạnh, cả hai đều đội mũ kín mít nên người qua đường không nhận ra họ. Nếu không có ảnh của paparazzi, ai mà ngờ đây lại là cặp đôi hàng đầu từng gây xôn xao dư luận, nhưng chính sự bình dị ấy lại là điều quý giá nhất. Không dựa vào những chủ đề thịnh hành để tồn tại, không dựa vào những tin tức nóng hổi để kéo dài tuổi thọ, mà sống cuộc sống ổn định và thực tế, đó mới là cách người lớn cư xử đúng mực nhất trong các mối quan hệ. Sự vươn lên từ một cô gái thôn quê trở thành ngôi sao hàng đầu của Triệu Lệ Dĩnh, đạo đức nghề nghiệp của cô ban đầu đã thu hút Phùng Thiệu Phong, nhưng cũng trở thành chất xúc tác cho sự chia ly của họ. Sau hôn nhân, cô ấy vụt sáng trong sự nghiệp, trong khi anh lại thích một cuộc sống chậm rãi hơn. Giờ đây, cô ấy đang giành được nhiều giải thưởng và tận hưởng thành công rực rỡ, trong khi anh lặng lẽ nuôi dạy con cái và sống một cuộc sống giản dị. Đằng sau cuộc hôn nhân tan vỡ của họ là sự xung đột tột cùng giữa tính cách và lối sống vốn có của cả hai. Điều đáng chú ý là Phùng Thiệu Phong ban đầu bị thu hút bởi Triệu Lệ Dĩnh, có lẽ bởi sự độc lập và nghị lực phi thường của cô. Hãy tưởng tượng, một cô gái từ vùng quê, cô ấy đã từng bước leo lên đỉnh cao của ngành giải trí bằng chính nỗ lực của mình, trở thành một cái tên quen thuộc. Cô ấy vô cùng tận tâm với nghề diễn xuất, gần như liều cả tính mạng cho các vai diễn của mình. Không lâu sau khi sinh con, cô ấy lập tức bắt đầu tập luyện và trở lại làm việc. Sự tận tâm với sự nghiệp của cô ấy thực sự đáng ngưỡng mộ. Trong các cuộc phỏng vấn trước đây,
Phùng Thiệu Phong thường xuyên khen ngợi cô, nói rằng cô ấy rất minh mẫn, ý chí mạnh mẽ, và ngay cả những điều đơn giản như việc cô ấy nấu mì cho anh cũng khiến anh cảm nhận được sự dịu dàng và ân cần của cô, coi cô như một báu vật. Họ kết hôn bất ngờ sau khi đóng phim bộ phim truyền hình Ăn khách sao câu chuyện Minh Lan sao. Khi họ chính thức thông báo kết hôn, Weibo đã sập và cư dân mạng vô cùng vui mừng, coi họ là cặp đôi đáng ghen tị và hạnh phúc nhất trong làng giải trí. Tuy nhiên, sau khi kết hôn, tại sao những phẩm chất đó lại đột nhiên trở thành vấn đề trong mối quan hệ của họ, như những chiếc gai đâm vào họ? Triệu Lệ Dĩnh, chỉ vài tháng sau khi sinh con trai, Tiểu Tương Hương đã lập tức đến phòng tập thể dục và sau đó lao vào công việc, với hết vai diễn này đến vai diễn khác, vô số hợp đồng quảng cáo, khiến cô vô cùng bận rộn. Nhìn vào Phùng Thiệu Phong, gia đình anh rất khá giả, và anh có một tuổi thơ thoải mái. Anh ấy có chút khí chất nghệ sĩ, nên nhịp sống của anh ấy tự nhiên chậm rãi hơn. Thực ra, anh ấy khao khát một cuộc sống ổn định và bình yên, mong muốn dành nhiều thời gian hơn ở nhà với gia đình. Tuy nhiên, sự năng động và theo đuổi thành công không ngừng nghỉ của Triệu Lệ Dĩnh khiến anh ấy cảm thấy phần nào bị áp đảo. Anh ấy thậm chí còn thừa nhận rằng mình không thể theo kịp nhịp độ của cô ấy. Mặc dù dư luận cho rằng sự chia tay của họ là do lịch trình làm việc bận rộn và thiếu thời gian dành cho nhau, nhưng những lời đồn đoán trên mạng lại cho thấy lối sống và nhịp độ của họ hoàn toàn không tương thích. Một người lao về phía trước như tên lửa, trong khi người kia muốn tận hưởng cuộc sống một cách nhàn nhã. Sự tương phản quá rõ rệt, gần như nực cười. Sau khi ly hôn, như mọi người đã thấy, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn thành công hơn. Các bộ phim truyền hình của cô, như Sao gió thổi nửa mùa hè sao và Sao cùng Phượng Hoàng sao, liên tiếp trở thành hit, đạt cả tỷ lệ người xem cao và được giới phê bình đánh giá cao. Sự chuyển đổi nghề nghiệp của cô cũng vô cùng thành công, giành được các giải thưởng danh giá như giải thưởng Hoa Mộc Lan và giải thưởng Phi Thiên. Cuộc sống của cô dường như đang trên đà thắng lợi. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại sống khá kín đáo, dành phần lớn thời gian chăm sóc con cái và thỉnh thoảng nhận vai diễn. Anh ấy có vẻ khá điềm tĩnh, nhưng không có tác phẩm lớn nào được phát hành và không đạt được mức độ nổi tiếng như trước đây. Khi cư dân mạng bình luận trực tuyến, phần trò chuyện trực tiếp tràn ngập những lời bông đùa. Có người nói, chị Inh thật sự tuyệt vời, anh Phân chắc hẳn đang chịu nhiều áp lực. Người khác lại nói, người có nhịp sống khác nhau không thể ép mình ở bên nhau. Vẫn có người trực tiếp khen ngợi cô, nói rằng Inh Bao trông còn xinh đẹp hơn sau khi ly hôn, và Phùng Thiệu Phong chắc hẳn đang hối hận. Nhiều bình luận đều truyền tải cùng một thông điệp. Ban đầu Phùng Thiệu Phong thích Triệu Lệ Dĩnh vì tính độc lập và ý chí mạnh mẽ của cô, nhưng giờ đây chính những phẩm chất đó lại trở thành rào cản đáng kể giữa hai người. Sự đảo ngược đầy kịch tính trong hôn nhân của họ thực sự đáng buồn. Tuy nhiên, mặt khác, hiện tại họ dường như đang hòa thuận với nhau, thay phiên nhau chăm sóc con trai một cách hòa bình. Xét đến việc họ là vợ chồng đã ly hôn, điều đó khá tốt. Nhưng theo tôi, sự khác biệt về lối sống này có lẽ là nguyên nhân gốc rễ của mâu thuẫn giữa họ. Sau tất cả, ngay cả sau 4 năm cố gắng hòa giải, họ vẫn chưa thực sự tìm được tiếng nói chung. Những khác biệt cơ bản như vậy không thể vượt qua chỉ bằng nỗ lực.